Kính chào quý vị khán thính giả của Đài Việt Mỹ Television. Rất hân hạnh. Cảm ơn quý vị và cảm ơn Đài Việt Mỹ Television cho chúng ta cơ hội trở lại với đề tài chương trình Thiền luận về đời sống. Mời quý vị cùng tôi, chúng ta thư giãn, bình thản để bước vào thế giới tâm linh. Lần này, trong thời gian hạn hẹp, chúng ta sẽ cố gắng đào sâu vào và đi xa hơn những cái gì mà chúng ta nói lần trước. Đó là sự kiện của trường Trần gian. Đây là cả một đề tài, thưa quý vị. Tất cả những thành công và thất bại, hạnh phúc và đau khổ, chiến tranh và hòa bình là hoàn toàn căn cứ vào cái đề tài này. Cái đề tài gọi là chúng ta gọi là những cái gì chúng ta đã được học, được dạy và được học. Nếu đã là những người học sinh của trường Trần gian mà chúng ta thường xuyên không quên được cái nhiệm vụ của chính chúng ta đây là cả một vấn đề là cũng là đáng mừng rồi. Nhưng cái vấn đề là thử thách cái kế tiếp nữa, hơn nữa là học và cách học và học cái gì và tại sao phải học và phải học cái phương pháp như thế nào để chúng ta có thể tiếp tục học và để lấy kinh nghiệm và tiến bước và phát triển dài lâu. Và tại vì nếu mà học mà chỉ biết nhiêu đó và hạn chế rồi phí đi, rồi đốt đi tất cả những gì cũng học hay là quên đi thì cũng tạm an ủi mà nói thôi, nhưng mà thực sự nó cũng không đáng là bao nhiêu, phải không quý vị? Cái nguyên lý học này nó nằm trong thế giới minh triết, tâm linh, triết học, tâm lý học và giáo dục toàn diện. Đó là những cái khoa mà tự trách nhiệm rằng và mang tiếng là trách nhiệm cho cái phần đó để giáo dục cho toàn thể, cho thế giới, trong dân gian và trong xã hội. Trong người đời có cái câu đường nào cũng đi đến La Mã. Quý vị nghĩ như thế nào? Những người dư ăn dư mặc, giàu sang phú quý trưởng giả, họ hay nói những cái câu đó là đúng, là trong phạm vi của họ, là tại vì họ dư tiền, dư của, dư thời gian, đường nào họ đi cũng tới La Mã. Nghĩa là cái chiếc xe của họ nghĩa là 3-4 thùng xăng là cứ việc đổ rồi chạy vòng vòng rồi cũng tới nơi đến chốn. Đúng như vậy. Nhưng mà đó là câu nói vô cùng hạn chế và thiếu suy nghĩ và thiếu trách nhiệm, thưa quý vị. Thì chúng ta là những người thường dân, là những người bất cứ người nào nói đúng hơn, ta hạn chế trong thời gian, trong ngân sách, trong tiền bạc, trong điều kiện, trong sức khỏe. Chúng ta không có thời gian để chạy vòng vòng suốt đời trên trần gian này để cuối cùng để chúng ta đến La Mã hay là đến nơi hòa bình, đến nơi mục đích. Trong cái lĩnh vực học nó có 3 dạng dạy và học, nói chung là như vậy. Ví dụ như nói người học nấu ăn đi, có 3 dạng nấu ăn của nó. Một dạng thì học được cái món nào thì chỉ nấu món đó. Cái dạng cao hơn là cái người học đó học được biết cách để mà tự học thêm và tự biến chế để mà nấu nhiều món ăn hơn. Và từ trình độ cao hơn nữa là học để mà trở thành người thầy, để mà dạy để thêm nhiều người khác để có khả năng để nấu những cái món khác biệt. Thì tương tự cái nguyên lý đó thì cái nghề hát cũng vậy, nghề nhạc cũng vậy. Một cá nhân mà chỉ học được một bài ca, một bản thì chỉ học như đó thì biết tới như đó. Nhưng mà nếu mà được dạy cái phương pháp tự học nhạc thuyết, biến chế và tự sáng minh ra những cái bài hát thì cái cá nhân đó hát được nhiều bài hát hơn, tự biến chế, tự sáng tác ra nhiều bài hát hơn, phải không quý vị? Và trình độ cao hơn nữa là đương nhiên là người đó học để mà trở thành người thầy. Khi mà đã trở thành người thầy là người đó có điều kiện dạy cả bất cứ trình độ nào, từ cao đến thấp, trở thành thầy, huấn luyện những người thầy khác và huấn luyện những người khác và phương cách để mà học cái hát. Rồi lấy thêm một thí dụ nữa, mà thí dụ này có thể gần kề hơn cái đề tài mà chúng ta gọi là trường Trần gian. Tại vì cái quan niệm, cái chú trọng cái trong lĩnh vực học là không phải là học để cho biết, để cho hạn chế hay là cho biết có lệ, hay là trong tạm thời tức khắc, nhưng mà chính yếu là học để mà học được một cái gì đó. Chúng ta gọi đây là khoa học, phương pháp để mà tự học, để rồi tự tập, tự phát triển. Đó là ví dụ như lấy trường hợp của một người có khoa học là lái xe. Nếu mà dạy cho một người biết cách lái xe, biết luật lái xe, biết coi bản đồ và biết tư cách và tâm cách để mà người đó học
để sau khi đó cứ mỗi ngày người đó học mỗi ngày và lái xe giỏi hơn và cẩn thận hơn và an toàn hơn và đi xa hơn, chứ không phải là chỉ dạy cho họ biết cách lái từ nhà ra chợ rồi từ nhà ra việc làm rồi trở về rồi ngoài ra không biết đi đâu hết, không dám đi đâu hết, thì cái đó không phải là học lái xe, phải không quý vị? Thì cái ví dụ đó là thí dụ rất là gần kề mà quý vị có thể liên kết được một cách dễ dàng. Thì từ cái chuyện đó, cái khoa học đó thì dĩ nhiên nếu mà nói về cái khoa học mà học đến một mức nào mình trở thành chính mình là một người thầy để dạy cho những người khác lái xe, huấn luyện được nhau bao nhiêu người khác nữa và bao nhiêu học sinh, mà những người học sinh đó sẽ trở thành người là thầy như chính mình. Thì bên giáo dục cũng vậy thưa quý vị. Trong lĩnh vực trường trần gian hay là trường đời hay là trường học nghề, nó có một vài 5, 6, 7 cái yếu tố mà gọi là rất là căn bản và chính yếu. Thứ nhất là chúng ta học. Nếu mà định nói học là gì thì dĩ nhiên học chưa là để mà thu vào, góp vào, ráp vào. Cái đó là hai dạng mà gọi là cái khuynh hướng của học như lần trước chúng ta đề cập. Trên tiếng Mỹ nó gọi là inductive logic hay là inductive argument, tức nghĩa là cộng vào, ráp vào, gom vào. Và một dạng khi đối ngược lại nó gọi là deductive logic hay là deductive argument, tức nghĩa là như cái khoa của những người điêu khắc gia, người ta lũy ra, người ta loại nó ra, chứ không phải là chủ trương là ráp lại để mà thành một sản phẩm hay là một cái. Chẳng hạn như là một người họa sĩ họ phải cộng cái sơn, cái nét vô, đó là cộng vô cái nét này nét nọ. Nhưng mà đối với người điêu khắc thì cái khoa bản của nó không phải là cộng những nét sơn hay cộng hay là ráp những cái hình này kia hay là cái kiểu mẫu nhà, nhưng mà đó là tách rời ra, đẽo, bóc nó ra, bỏ nó đi những cái gì mà gọi là thiếu, dư thừa, để gọi là cuối cùng nó trở thành những tác phẩm như chúng ta đã nói lần trước. Thì cái khoa mà gom lại và lũy ra và thải ra thì tương tự như trong cơ thể của chúng ta, mỗi ngày chúng ta ăn vào đó là cộng vào, góp vào, bỏ vào. Nhưng đến một giai đoạn nào đó thì cái giai đoạn kế tiếp cao hơn là quan trọng luôn, không? Quan trọng và cần thiết hơn là phải lược hết tất cả, lấy đi những cái gì mà tinh túy và chất lượng và tẩy nó ra, thải nó ra những cái gì mà cặn bã và cái gì không cần thiết, phải không quý vị? Thì thế giới vũ trụ nguyên lý nó rất là mãnh liệt, nó song như vậy đấy. Từ cái ăn cho đến cái việc làm và cái học, thì dĩ nhiên cái học thì nó có hai khuynh hướng, nhưng mà tôi sẽ trở lại tiếp tục như cái khoa mà chúng ta nói là học. Thì tạm gọi trong chú trọng nó, phần học này nó có hai dạng phần đó mà chúng ta nói về là khoa học, phương pháp học. Phương pháp học á, thì dĩ nhiên chúng ta học cái gì? Thứ nhất là trong tất cả lĩnh vực học, bất cứ ngành gì. Well, tôi lui lại một chút xíu. Khi mà chúng ta nói là chúng ta muốn học cái gì thì chúng ta có nhiều dạng để học lắm. Trong cuộc sống này chúng ta bước vào đời trần gian, dĩ nhiên là học một cái nghề, và học cái nghề đó là để nghề mưu sinh. Và sau khi đó thì chúng ta học đời, phải không quý vị? Thì cái nghề mưu sinh đó thì phải tự câu hỏi là chúng ta học cái gì? Học đờn, học múa, học hát, học nhảy, học sửa xe, học biến chế, học ca nhạc, học võ, học thể thao, vân vân. Học chữa bệnh, tất cả mọi nghề như quý vị có thể tưởng tượng trong cuộc sống của chúng ta. Thì nếu mà tất cả những cái sinh hoạt đó, dù là đóng kịch thì đóng phim hay là trên màn ảnh sân khấu hay là bất cứ một dịch vụ gì nào trong cuộc sống dịch vụ đó, dù là đóng góp xây dựng, sửa chữa hay là mua vui hay là giải trí, thì chúng ta đã câu hỏi có phải đó là chúng ta muốn hay không? Nhưng tất cả như vậy chỉ là đủ hay không? Sau khi chúng ta đã học một cái nghề giỏi xuất sắc đi, dù mà múa, nhảy, múa, ca, hát, đờn, không, thể dục thể thao hay là múa võ hay là đạt cái trình độ cao đi nữa, thì chúng ta có ngưng nơi đó hay không? Hay là chúng ta phải kế tiếp là chúng ta nói như chúng ta nói là đó là phần học, làm một cái nghề để mà đáp ứng cho cái mưu sinh của mình, nhưng mà kế tiếp là trong cuộc sống của chúng ta. Thì chúng ta như chúng ta nói là lần trước, học để mà liên hệ với vợ chồng con cái, bạn bè, thân thương, tất cả đó là những cái ý nghĩa và tình cảm ở trong cuộc sống, phải không quý vị? Phải sống sao cho quân bình, hòa đồng với là tất cả mọi người trong cuộc sống. Đó là gọi là, đó là chúng ta nói là chung, và đó là cái thử thách. Không? Sau khi đạt tài rồi chúng ta sống cho cái phần đức trong cuộc sống, trong cái nghề của chúng ta.
Thì nếu mà nói về cái phần căn bản thì quý vị hiểu rồi. Chánh yếu trong tất cả các nghề nó có một cái vấn đề mà giai đoạn cuối cùng và giai đoạn quan trọng hơn và dài lâu hơn và khó hơn, thì đó là chúng ta gọi là học để mà luyện tư cách và tâm tánh và bản chất của con người, phải không quý vị? Bất cứ nghề nào, kiến thức nào, sự hiểu biết nào, như lần trước chúng ta nói về đề tài tài và đức. Nếu mà người có tài, bao nhiêu biến chế không, sản xuất là nghiên cứu gì đó mà không có cái đức, cái tâm tánh, bản chất, luân lý và đạo đức vân vân, liên hệ với người bạn, người chính mình với chính mình trong tâm tư và người xung quanh, thì người đó cũng như là gần như là một cái nạn trong xã hội hơn là một cái hỗ trợ mà đóng góp trong xã hội, phải không quý vị? Thì cho tôi trở lại tiếp tục tập trung trong cái đề tài chúng ta nói là học cho trường trần gian. Đây là một thử thách và cao nhất mà trong tất cả những cái lĩnh vực học đó, nó có gồm cả những phương cách, những khoa học mà chúng ta nói là học để mà nói chuyện, tâm sự lẫn nhau, trao đổi lẫn nhau, góp ý với nhau, suy nghĩ cái này, nói những cái gì mà nói. Học để mà nghe, lắng nghe, tai nghe. Học để mà suy nghĩ, phân tích, phân giải, để mà trước khi chúng ta nói tiếp, tái nghiên cứu, tái cứu xét tất cả mọi vấn đề. Đó là những khoa học. Và cái học kế tiếp nữa là khi mà nghe được, lắng nghe, cái khoa nghe là cả một vấn đề, thưa quý vị. Trong ngành học, trong ngành gọi là phát triển và tiến thân và thành công và trưởng thành, cái nghe là cả là một khoa, cái nói là cả một khoa, cái suy nghĩ và phân tích là cả một khoa nữa. Và sau khi đó là cái cách mà trả lời, nói câu nào rồi trả lời câu nào, và câu hỏi, giữa câu hỏi và câu trả lời. Cái câu trả lời nó có đi chung với câu hỏi hay không, hay là nó trả lời bất cứ một cái mênh mông nào đó. Mà dù câu hỏi đi nữa, cái câu hỏi có chín chắn và có chiều sâu, hay là chỉ hỏi là khơi khơi cho có lệ, hay là một câu hỏi giả, tiếng Mỹ nó gọi là pseudo. Cái câu hỏi cũng nhiều mênh mông, xã hội này có bao nhiêu con kiến, hay là sông này có bao nhiêu, không, biển cả có bao nhiêu giọt nước. Những câu hỏi đó không phải là câu hỏi. Câu hỏi là chỉ mà hỏi đố mạch người ta thôi. Dù mà có biết câu trả lời cũng chẳng làm gì được nó, phải không quý vị? Đó là chúng ta nói là thí dụ của rất là nhiều câu hỏi mà nó phi lý, mà nó vô nghĩa, nó không có hữu ích gì cả. Nếu mà đã được, dù mà có hiểu được cái câu trả lời. Nhưng ngược lại, chiều sâu trong lĩnh vực học là phải sao thấy rõ, hiểu rõ, hỏi những câu hỏi nào mà nó có cái chân chính của nó. Chẳng hạn như là hạnh phúc là gì, và tất cả những gì chúng ta phải làm như thế nào để mà tránh tai nạn, tránh chiến tranh, tránh đổ vỡ, tránh thù ghét, tránh giết chóc, vân vân, bệnh tật vân vân. Thì những câu hỏi đó là những câu hỏi có chân chính, có ý nghĩa, có chiều sâu của nó. Thì thành ra nó đáng để mà bỏ công của chúng ta để mà suy nghĩ, để mà đến câu trả lời. Trong lĩnh vực học nữa, xa hơn nữa, trong trường học và trong giáo dục, trong khoa bảng, thì dĩ nhiên nó có cái giai đoạn mà học để viết. Các bạn học phải đọc chiều sâu, học phải đọc như thế nào để hiểu, gọi là không hơn không kém, nó gọi là hiểu chính xác. Tiếng Mỹ nó có những cái chữ, nhưng mà đó là cả một khoa bảng. Mà thậm chí những người đã đạt bằng cao sĩ, tiến sĩ, mà cái phạm vi, cái trình độ mà đọc của họ là không hơn không kém và chính xác, là trọn vẹn tất cả những gì mà họ đọc trong sách đó, thì là còn xa vời đối với những vị mà gọi là đạt 1 hay 2 bằng tiến sĩ, thưa quý vị. Đó là lý do mà tại sao nói là mang tiếng là có bằng, nhưng mà họ không có trình độ, không có chiều sâu. Và cái khoa kế tiếp nữa, nó sâu hơn nữa, dù mà trong những cái giới mà có bằng cấp hay là có chức vị đó, thì là viết, thảo luận, thuyết luận, thuyết trình những cái gì mình đã học và mình gom lại. Chứ không thôi, nó có thể tôi nói chuyện với quý vị đây tha bất tuyệt, lảm nhảm như một thằng điên, hay là một người điên khùng, hay là lãng trí. Đúng vậy. Nếu mà chúng ta không học, không viết, trình bày để mà cho quần chúng, hay là để lại tài liệu, dù là lời ăn tiếng nói, hay là trong thâu băng, hay là trong thâu video, thì thành ra những cái học chúng ta, những người đó họ sẽ không có một cái vai trò nào mà trong xã hội cả, phải không quý vị? Thôi tạm nói cái đó là phần căn bản đi. Thì dĩ nhiên thì như đã nói, những cái gì mà căn bản là một, nhưng mà cái tâm tánh, cái bản chất, cái sự tâm linh, cái sự luân lý và đạo đức trong tâm của người đó, bản tánh, là cả một vấn đề nữa. Ai là những người thầy để dạy cho chúng ta những cái phần căn bản, thấy không? Cách nói chuyện, cách học, cách nghe, cách hỏi, thấy không? Cách viết, cách trình bày, cách thuyết, thấy không? Thảo luận, vân vân. Ôi cha ơi,
Tôi và các bạn trong nhóm thầy giáo học cả suốt đời mà chúng tôi còn không, lắc đầu thắc mắc không biết chúng đi đúng hay không, và còn bao nhiêu đường và còn xa hơn nữa, chứ đừng nói chi là những người không học, thưa quý vị. Rồi nói chuyện cái học cái đó là mới là căn bản thôi, nói chuyện vấn đề luyện tâm tánh, bản chất, luân lý và đạo đức và thăng bằng, thấy không, ôn hòa trong nội tâm và trong tâm linh, nó là cả một vấn đề nữa, thưa quý vị. Thì đó là lý do tại sao mà nếu mà chúng ta sanh vào đường đời này mà chúng ta để mà không học những cái đó trường trần gian thì chúng ta học cái gì, thưa quý vị? Tiếp tục học múa, học nhảy, học hát, học đánh đờn, học múa võ, học ca, học làm hề, học đá banh, hay là học bóng rổ, hay là vân vân thì cũng được thôi. Nhưng mà liệu cái vấn đề là những cái học cái đó là có phải là học để mà mưu sinh để kiếm cơm, hay là chỉ học để mà giết thời gian một cách phi lý, một cách uổng không, phải không quý vị? Hay là chỉ đốt lại những cái tiền, những cái công của cha mẹ mình sanh ra để mình giết đi thời gian để mình sống cho hết cuộc đời? Thì nói như vậy thì có lẽ có thể đụng chạm, đúng không? Chạm từ ái một số người mà họ chơi, họ phung phí đi mà họ không thấy họ phung phí. Thậm chí nhất là nhiều người con cái giàu, chính họ là những người thậm chí không có cái nghề để mà tạo ra công ăn tài chánh để mà mưu sinh nữa, tại vì họ con là những đứa con quá giàu, quá dư trong những gia đình, quá dư dả. Thành ra những cô cậu đó, những thành phần đó gần như suốt đời có lẽ họ sẽ không bao giờ phải quan tâm cái vấn đề mà làm cách nào để kiếm ra đồng lương hay đồng, thấy không, vân vân, hay là mồ hôi nước mắt và chín chắn và phải chẳng như giữa người mà mình đang làm việc hay là mình đang hợp tác. Đó là cả vấn đề. Thành ra đó là một trong những lý do tại sao nhiều những vị thành công trong xã hội xuất sắc, họ không có để tiền lại cho con cháu của họ, họ để lại kiến thức, để lại bản chất và tâm tánh. Chứ những người mà vô tình sai lầm thôi, họ để tiền lại cho con cái, tất nhiên là họ đã tự giết con cái của họ, thưa quý vị. Nói một cách nôm na như vậy đi. Thì tiếp tục nói về đề tài học và phát triển, và tiếp tục những cái năng khiếu gì mà chúng ta có được để chúng ta tiếp tục tự sửa, tự biến chế, không? Tự sửa đổi và tự trau dồi. Đó là cả một vấn đề, đó là một cái khoa sâu sắc và cần thiết vô cùng cho mỗi toàn thể dân gian của chúng ta, để phải có, để mà chúng ta tiếp tục trên hành trình của cuộc đời. Thậm chí mà nói đến đây thì phải bước lùi lại một vài bước, là thật sự rất là khổ, rất là tội nghiệp cho bao nhiêu dân gian, hàng triệu, số lượng đa số, và vẫn còn lẫn quẩn trong vấn đề mà miếng cơm manh áo, thưa quý vị. Miếng cơm manh áo rồi phải trả cho tiền nhà, tiền đất, tiền xã hội này, xã hội kia. Rồi họ bị quay quần trong cái lĩnh vực mà gọi là chi phí, xài những cái gì, mua những cái gì mà hoàn toàn là không hoang phí đi. Đốt đi hết tất cả những cái tiền và tài chánh và năng lực, mồ hôi nước mắt họ đổ vào để mà họ phí đi cho những cái con buôn, thương gia trong cuộc sống và trong xã hội, và con cái của họ, rồi đốt hết tất cả tài sản nguyên lý. Thay vì học những gì mà chúng ta nói là học những gì cần thiết và sâu sắc và quan trọng hơn trong trường trần gian. Bước vào trường trần gian, mai phước và vinh hạnh cho những ai đã biết được nhiệm vụ của cả một cuộc đời, cả cuộc sống của chúng ta khi chúng ta bước vào trần gian, đó là để học. Nhưng mà nếu mà đã biết được rồi như vậy, mặc dù là rất là diễm phước rồi mai phước, nhưng mà đó chỉ là một cái bước đầu của hành trình trong cuộc sống thôi, thưa quý vị. Và tại vì tất cả những cái gì mà kế tiếp là phải học. Phải học thứ gì, và học phải không? Với ai, và học cách gì, và cách nào để làm cái gì, và cái nào nên học, cái nào không nên học, và vân vân. Trong lĩnh vực mà chúng ta nói là khi mà học, tại sao mà học? Trong tất cả những cái học, nó có một cái khoa học mà nó mãnh liệt và sâu sắc nhất, mà để mà nó đáp ứng cho tất cả những cái đau khổ, những cái trống vắng của chúng ta, như chúng ta nói lần trước. Loài người của chúng ta đặc biệt tạo hóa cho chúng ta một cái khả năng sâu sắc, một cái tâm linh, một cái minh triết không có chữ để nói. Là chúng ta khác với lại bàn ghế, cây cối, sách, gỗ này kia, rồi thú vật khác. Là tại vì mỗi cái hiện vật đó, chính chúng nó để mà có thể gắn chặt liền với chính nó. Nhà cái gỗ thì nó dính chặt với gỗ, hột xoàn kim cương nó dính chặt với kim cương, sắt đá nó dính chặt với các sắt đá, hay là thú vật nó trong phạm vi của nó. Nhưng mà chỉ có loài người độc nhất và duy nhất thì chúng ta có thể gắn chặt với chính chúng ta và với người khác và tất cả những cái dạng khác nữa. Siêu đẳng, xuất sắc.
nếu chúng ta biết áp dụng nó. Và cái tiếp là tại sao nó nói lên cái gì? Là tại vì nó nói lên cái hiện tượng mà cả một vũ trụ này, từ không gian, từ trái đất, từ ngôi sao, mặt trời, mặt trăng với nhau, và trong những cái tủy tạng, những cái tế bào nhỏ. Khi khoa học cao đẳng đã nói rồi, đưa đến kết luận là tất cả trong vũ trụ là khoảng trống. Khoảng trống và cách biệt, và không gian giữa tôi với các bạn, giữa tôi với vợ tôi, giữa chồng các bạn và con cái của mình. Chúng ta có cái khoảng cách đó. Khoảng cách là chúng ta không hiểu lẫn nhau, và không biết lẫn nhau, và không thông với nhau, và không đồng với nhau. Và đó là cái gì mà thử thách của loài người. Không phải là chỉ để mà chế súng đạn bom, nhà lầu này kia, vân vân, và máy điện tử vân vân. Cái đó là chỉ là tương đối là khó, nhưng mà vẫn gọi là cái thử thách rất là nhỏ, hạn chế so sánh với những gì mà tôi mới nêu ra. Để mà thông đao nhau giữa loài người với nhau, giữa cá nhân, dù gần hay xa. Đó là một loại kiến thức và minh triết sâu sắc vô cùng, mà chỉ có duy nhất là chỉ qua lời nói, lời ăn tiếng nói, và trao đổi tư tưởng lẫn nhau. Thành ra cái khoa học của tất cả khoa học mà quan trọng nhất là khoa học để trò chuyện, tâm sự và trao đổi lẫn nhau. Phải lời nói phải như thế nào, không phải là chỉ vừa lòng nhau, nhưng mà phải xây dựng, phải khai triển, phải mở, không? Khai triển, phóng khoáng để mà trao đổi và học và thâu và gắn kết nối chặt chẽ với nhau, và không có bị mâu thuẫn lẫn nhau, không chọi nhau, không ghét nhau, không giết nhau, không thù nhau. Đó là sự học, đó là thử thách của tất cả các học của trường trần gian, thưa quý vị. Còn những cái nào nói chuyện rồi trả lời rồi hỏi rồi viết sách này, đọc sách, thì cái đó mình cũng tạm gọi là dĩ nhiên nó đi chung với nhau, nhưng mà chúng ta tạm gọi như phụ đi. Nhưng mà trong thế giới trần dân gian mà người bình thường mà mấy ngàn năm về trước, người ta không có nặng về vấn đề mà sách vở hay là thuyết trình, nhưng mà họ chỉ hệ trọng là ông bà chị em hàng xóm với nhau, mỗi ngày nói chuyện với nhau, trao đổi với nhau trong cái tâm tình chân chính và không phóng khoáng và trong sạch, để mà không hà hiếp lẫn nhau, không nói để mà hùa lẫn nhau, hay là dối lẫn nhau, hay là gạt lẫn nhau, vân vân. Thì đó là nó đi chung với là chẳng những là cái gì mà chúng ta nói, mà chúng ta là mục đích những cái gì mà chúng ta nói và trao đổi và chia sẻ lẫn nhau. Nếu có xây dựng hay không, có chân chính hay không, không? Hay là chỉ chủ trương nói để mà gạt lẫn nhau, để mà bán lẫn nhau, rồi mua lợi mà gây lợi tức này kia, vân vân. Đó là xã hội của hiện tại, thưa quý vị. Thì chúng ta đây là những người tâm linh, thì chúng ta phải lui lại, chúng ta trở lại với cái thời mà gọi là nguyên thủy, là bình dân và chân chính. Chúng ta mỗi lần chúng ta nói không có ngụ ý, không có nguyện vọng là để mà thuyết phục người đó để mà họ làm lợi cho mình. Không, cái đó là sai lầm. Nhưng mà người đời không thấy chuyện đó, nhưng họ vẫn làm một cách vô tư. Nhưng mà chúng ta là những người về tâm linh, và chúng ta tạo sự quân bình, hòa bình cho trong tâm hồn, tư tưởng, không? Máu huyết và đầu óc tư tưởng của chúng ta, và giữa chính chúng ta đây với con cái, với vợ. Chúng ta không có muốn tạo ra những cái sự đối nghịch và chiến tranh và lạm dụng, là lợi dụng đó, phải không quý vị? Rất đúng vậy. Ra trong khoa học làm sao mà để mà thấy được cái đó và tránh được cái đó, làm cái gì cần phải làm trong cái gì, trong cái phạm vi chân chính, không? Cái hàng rào và cái nguyên tắc đó. Bây giờ đại khái thì chung quy là nguyên tắc tổng quát thì quý vị chúng ta tạm đủ nói, và chúng ta có thể nói thêm. Nhưng mà hãy trở lại nhìn những cái tệ trạng của trong lĩnh vực lời ăn tiếng nói. Tại sao loài người của chúng ta gặp cái trở ngại mà trong lĩnh vực mà lời ăn tiếng nói? Cha mẹ, phụ huynh loài người có một cái sai lầm vô cùng từ thế hệ này qua thế hệ nó khác, ngàn năm lịch sử, là chúng ta khuyến khích mọi người lẫn nhau hãy nói sự thật. Mà hỡi ơi, khi mà người đó nói sự thật thì chúng ta lấy những cái sự thật họ để mà mình phạt họ, để mà kết án họ, hay là để mà mình hành phạt họ, hay là mình đè họ xuống, hay là dìm họ xuống, hay là nhốt họ. Quý vị thử nghĩ xem có phải vậy không? Bao nhiêu cuộc tra tấn trong tù, trong lĩnh vực mà pháp luật này kia, xã hội chiến tranh, nghĩa là quân này với quân nọ, họ chỉ lấy tin với nhau, họ để lấy những cái gì mong là người ta bên kia nói được sự thật, để mà lấy những cái sự thật để mà họ sử dụng ngược lại với nhau, để mà phạt lẫn nhau. Cha mẹ kêu các con nói thật cho cha mẹ nghe đi, thật là gì, con có ăn cắp cái món đó hay không? Và con thưa ba mẹ, con lỡ con ăn cắp cái đó. Rồi con mẹ ăn cắp hả? Đem ra quýnh cho nó một trận. Thì tất nhiên nếu mà
Chúng ta khuyến khích các con của chúng ta và xã hội và học sinh nói thật cho cha mẹ, cho thầy cô nghe, cho ông bà nghe. Để chi? Để rồi lấy cái sự thật của mình để mà mình phạt con của mình. Thì hỡi ơi, thì làm sao ai mà muốn nói thật nữa, phải không quý vị? Khi mà chúng ta làm như vậy, chúng ta đã giết chính chúng ta, giết tính tình cảm và sự chân thật giữa người với người và tâm hồn của chính mình. Riết rồi con cái người dân trong xã hội họ nghi ngờ lẫn nhau, họ không muốn nói thật với nhau. Họ sẽ đặt một câu hỏi: ủa, lỗi tôi nói chuyện thật, những câu thật đó. Rồi họ sẽ sử dụng với cái gì mà thật của tôi, xây dựng thêm hay là bổ túc hay là đóng góp nữa, hay là họ lấy cái đó để họ phản ngược lại, họ hại tôi, họ lợi dụng tôi, họ vân vân, phải không quý vị? Đó là một sai lầm trầm trọng, sâu sắc vô cùng trong lịch sử, trong loài người, trong giáo dục, trong báo chí, vân vân, truyền thông. Ai là những người trách nhiệm cái chuyện này mà tại sao chúng ta không có suy nghĩ cái đề tài này, cái sai lầm này mỗi ngày trong cuộc sống của chúng ta? Khi mà nói ra sự thật là không phải là được thưởng, không phải là được khen, không phải là được hỗ trợ, không phải được khuyến khích hay là được bổ túc để mà học thêm, hiểu là con nói cái này sai, con làm cái này sai, đây là những cái cách mà con làm đúng. Đó là chân chính của trong lĩnh vực mà lời ăn tiếng nói của giữa cha mẹ và thầy cô, người thân thương với nhau. Nhưng mà nếu mà nói như vậy thì riết là một cá nhân không dám nói sự thật ra ngoài, mà cũng không dám nói sự thật trong chính mình. Cho nên nó nói lên lý do tại sao con người chúng ta trở thành dối trá. Dối trá đây không phải là dối trá mà cố tình, nhưng mà chúng ta dối trá là tại vì chúng ta sợ những cái gì mà thật nó trở thành hại chúng ta, trở ngại, nó hủy diệt chúng ta. Lúc trong lĩnh vực giáo dục và tâm lý và xã hội và triết học đặt câu hỏi: ủa, tại sao con người không có mất đi hẳn đi sự tự chân thật với chính mình? Thì đó là một lý do, thưa quý vị. Một dạng nữa, ngoài cái vấn đề mà chúng ta đã tự phạt chính mình, phạt người khác, đúng không? Dựa vào cái gì mà sự thật, là cái lĩnh vực mà chúng ta vô tình nói thuyết phục một người khác để mà kéo họ vào một cái thế giới, một cái môi trường, hay là mua một cái món hàng nào đó, mà chính những cái món hàng đó mà mình nghĩ là, mặc dù mình nghĩ là nó đúng, nó tốt, nhưng mà nó là sai trên nguyên lý. Nhưng mà cái khổ nữa, loài người chúng ta không có ý thức được chuyện đó. Thuyết phục những người khác để theo mình, như ông Hitler vậy đó. Bao nhiêu lãnh tụ, tướng lãnh trong chiến trận, trong lịch sử, thuyết phục như dân gian hay là ép buộc họ để mà làm theo cái ý mình muốn, để mà thỏa mãn cái tham vọng của cá nhân, để làm những chuyện sai và gieo bao nhiêu chết chóc khổ sở trong dân gian và trong loài người nói chung. Thì đó là một cái tội hay là một cái sai lầm. Tại sao chúng ta không thấy được cái đó trên mặt nổi và cũng trong mặt chìm? Thì thưa quý vị, lấy cái nguyên lý đó áp dụng vào trong chính chúng ta. Chúng ta tự nói với chính mình, tự thuyết phục với chính mình làm một cái gì đó mà nó sai trên nguyên lý. Ôi cha hỡi ơi, tất nhiên là mình đã tự giết chính mình, phải không quý vị? Đó là chiến tranh trong một chiến tranh, thuyết phục trong một thuyết phục, không? Tự u tối, không? Tự sai lầm cho chính mình. Đó là một nguyên lý thứ hai trong lĩnh vực mà gọi là cái khoa mà gọi là nói chuyện và suy nghĩ. Các con em của chúng ta nó sống trong xã hội, nó trưởng thành. Thưa quý vị, thử hỏi xem cái cách của nó, các con của chúng ta học để mà nói chuyện từ đâu? Đối thoại, không? Chia sẻ tư tưởng, không? Tình thương hay tình cảm, lời ăn tiếng nói. Khởi đầu là dĩ nhiên là từ ba và mẹ, chứ đâu phải là trường mẫu giáo, thưa quý vị. Trong giai đoạn có thể 5 năm, rồi đó là tất cả những giáo dục và phương cách mà gọi là cách nào để mà đối xử lẫn nhau, đối thoại lẫn nhau, chia sẻ với nhau. Tôi nói như vậy thì quý vị phải hiểu rồi. Tất nhiên là ngụ ý là cái trường đời và trường trần gian, các con của chúng ta đã học ngay từ lúc cha mẹ. Nếu mà cha mẹ cá nhân của chúng ta là những người lớn, là những người trong xã hội, mà chúng ta đã nói chuyện cách nhau mà sai lầm trong tư cách nói, không phải là nói để mà hiểu nhau sâu sắc để mà xây dựng. Nhưng mà xã hội này nó cũng như một chiến trường, một chiến tranh, nói để mà thắng lẫn nhau, thắng lý lẫn nhau, để mà đè nhau và ép lẫn nhau, hay thuyết phục hay là lèo lái lẫn nhau. Ôi khổ ơi! Nếu mà những người chồng mà nói chuyện với người vợ như vậy, hay người vợ nói chuyện với chồng, đấy là mới nói chuyện qua lời nói thôi, nó chưa nói là sử dụng vũ lực với nhau. Thì đứa con nó chứng kiến như vậy, thế là đây là cái cách mà gọi là tỏ bày như là tình thương, không? Quan tâm lẫn nhau nè. Nói như vậy đó, cách đó, chửi đó, hằn học lẫn nhau như vậy đấy, là chúng ta chết. Tất nhiên là chúng ta đã tự hủy
tương lai của các con của chính mình, đừng nói chi là xã hội và những bao nhiêu thế hệ kế tiếp, phải không quý vị? Rất là tội nghiệp cho những đứa con sanh ra trong những gia đình mà đổ vỡ, vợ chồng ly dị, vợ chồng cãi lộn, đánh lộn với nhau, chửi nhau, mắng nhau, giết nhau, ô trời ơi, đủ dạng. Tội nghiệp cho những đứa con, nó gọi chứ bên đây mà chúng ta gọi là những đứa con mà gọi là một mất mẹ hay là mất cha hay là ly dị. Trong lĩnh vực xã hội học và tâm lý học và giáo dục thì tất cả những cái nguồn mà khó khăn và hư đốn từ hạn chế sự học hỏi và tiến triển và phát triển tư tưởng là nó bắt nguồn ngay từ lúc đó, thưa quý vị. Nếu tới giờ phút này mà chúng ta người lớn đây mà chúng ta chưa có ý thức được chuyện đó thì đã là quá trễ. Không biết tại thì thế thì tất cả những cái thời gian của chúng ta chú ý cho cái gì, phải không quý vị? Thì nói đây là toàn diện trong vũ trụ, trong dân gian là trường đời và trường trần gian. Trường trời và trường trần gian bắt đầu từ 5 đến 10 tuổi đầu là đã học từ cha mẹ, họ hàng, người trong cuộc, nội cuộc. Nếu một người đàn ông hay một người đàn bà hay một người đàn nam hay một người phụ nữ đã chưa hiểu lẫn nhau hay là hấp tấp vội vã kết hợp lẫn nhau rồi sanh ra nhau con cái rồi ly dị rồi chửi nhau rồi phát giác những cái gì sai. Ông bà thời xưa chúng ta rất là cặn kẽ và hệ trọng cái sự mà đối tác, trao đổi giữa vợ chồng, không muốn con cái nó thấy, rất là khó. Và bao nhiêu cái tâm trạng buồn, uất ức của người mẹ vì người chồng, không? Đứa con nó linh lắm, nó cảm giác được hết tất cả các đó dù không nói ra. Đó là đưa đến những cái chuyện tình trạng mà gọi là các con của chúng ta bị bệnh cao máu, bệnh suyễn, bệnh ngộp thở, bệnh ngứa và bao nhiêu những bệnh khác nữa. Nó chưa nói về bệnh như là sốt rồi tiêu chảy vân vân. Đa số những bác sĩ y khoa thời đại không có nhìn vào cái tâm cái dạng đó, cho thuốc này cho thuốc nọ thôi. Nhưng mà họ quên, họ chắc là họ ngó lờ hay là không muốn cũng nhìn sâu hơn. Và tất cả những cái chiến tranh của cha mẹ giữa chồng với vợ, mẹ của một đứa bé hay là cha một đứa bé, nó họ quýnh lộn nhau. Đó là đối với đứa bé, đó là hai khối tình thương của chính cá nhân mình, mà hai khối tình thương họ đối xử với nhau như vậy, hay là đó là, nếu mà nói lý tưởng, đó là cái cách biểu lộ tình thương. Đứa con nó không biết gì hơn, và đứa con nó sẽ làm y hệt những cái đó khi mà nó lớn lên. Mẹ nói chuyện với ba như thế nào, đó là cái cách mẹ thương ba, hay là ba nói chuyện với mẹ như thế nào, là đó là cách cha tỏ tình với mẹ. Nhưng mà dù sai dù đúng, đối với con nó sẽ lấy cái đó, áp dụng cái đó để mà nó đi vào trường đời, trường trần gian, thưa quý vị. Đó là chưa kể những cái nghịch cảnh và đối chọi và mâu thuẫn mà nó trở thành nó bí, nó nghẽn trong cái hơi thở và cái tâm tư của nó. Thì chúng ta đi đến đây thì tôi xin tạm nghĩa là ngưng trong giai đoạn đó, tại vì chúng ta tiếp tục nữa thì chúng ta sẽ đi vào những cái tâm bệnh và sự phát triển của tâm lý và kiến thức của những người trẻ và tất cả những người trong xã hội giáo dục. Nhưng mà đó sơ là hé một chút xíu, nói là đó là tệ trạng của trong sự nói chuyện, tâm sự, trao đổi lẫn nhau. Nếu đã hiểu được như vậy rồi thì quý vị phải biết rằng hiện giờ trong khoa giáo dục cao cấp và tâm lý cao cấp, tâm bệnh cao cấp là đem con người trở lại, học lại, phân tích lại những cái giai đoạn từ 5 đến 10 năm của một cuộc đời của mỗi cá nhân. Tại vì đó là được hay mất, tổn thương hay là còn, nó phát xuất là đó là nền tảng là khởi sự, hay là cái là hành lý của các con của chúng ta và của nhân gian nói chung, bất cứ người nào trong phạm vi nào từ bước ra. Nếu chúng ta nói chuyện như vậy thì không phải là tôi nói là mời quý vị và tham gia vào những cái cuộc học để mà giải tỏa những cái tâm lý bệnh trạng của xã hội và thế giới của dân gian, không phải như vậy. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói là một phần nào chúng ta có thể rút rỉa và cái sự tệ trạng là phát nguồn từ đâu và nguyên do từ đâu, là có thể là chúng ta áp dụng và tìm hiểu sâu trong tâm của chúng ta. Có những cái đối chọi, những cái bất khuất ấy nấy mà có gò bó trong đó. Đây là một cái thế giới mà chúng ta gọi là nó là vô hình, nó là trừu tượng. Nhưng mà tất cả những câu chuyện, những diễn cảnh đó, mỗi cá nhân chúng ta có, nó nằm trong tâm thức của mỗi cá nhân từ ngày sinh ra.
Thì lần trước chúng ta nói về cái tình trạng mà là tự kỷ và là trầm cảm, thì đó là chỉ là một tệ trạng phát xuất từ trong gia đình. Khi mà cha mẹ ông bà nói chuyện vì thương nhau, với chứ cái lời chuyện cái không, cái danh chính là gọi là thương nhau mà phải dìm nhau và phạt nhau và nạt nhau và không, la lẫn nhau, ép buộc lẫn nhau vì thương, với tin với tư cách là thương càng nhiều là càng hà hiếp mà mãnh liệt, mà dữ dằn đến cách mấy nữa. Thì là chúng ta trở lại, chúng ta cần phải suy nghĩ trở lại, tái định nghĩa thế nào là thương nhau, thế nào là để mà tỏ bày lời ăn tiếng nói là gọi, hay là làm những cái gì đó là gọi là thương nhau. Nếu chúng ta sai trong định nghĩa thế nào là tình thương, thế nào là cho nhau, thế nào là dạy, thế nào là hướng dẫn, thế nào là cung cấp, thế nào là hỗ trợ, thì chúng ta sẽ tự diệt chính mình, diệt chính trong tâm hồn của chính mình đây, chứ không phải chưa nói về những con cái và những thế hệ kế tiếp nữa, thưa quý vị. Thì đó là trong thế giới là tâm linh cao cấp thì nói là tại sao một người cá nhân không có trường thọ hơn 100 tuổi, thậm chí 20 mấy, 30, 40 là nhiều khi cái sự cấu xé, không, mâu thuẫn, đối nghịch đó là suy nghĩ và tư tưởng, nó đánh nhau, nó giết nhau, hại nhau, thì những người đó là như là chết non, chết quá trước tuổi, vân vân và bao nhiêu chuyện khác nữa. Từ trong tâm tư rồi mình áp dụng và mình sống cho cuộc sống, nó đánh lộn trong bên trong đây, rồi mình bước ra rồi mình làm tổn thương, mình hại đến bao nhiêu người khác trong dân gian vi phạm. Thì để tạm kết thúc cuộc nói chuyện hôm nay với đề tài trường trần gian, thì trường trần gian thì nó lẫn quẩn là chánh yếu và những gì mà chúng ta thiếu và chúng ta cần phải học và tiếp tục học, để mà đó là cái cách có thể nói chuyện lẫn nhau, nói chuyện với chính mình. Đó là giai đoạn mà chúng ta gọi là thiền tịnh và thiền luận. Chúng ta phải tâm sự với chính mình như thế nào, và tâm sự với người con mình, với người vợ mình, và trò chuyện như thế nào để mà đạt cái chân lý sâu sắc và quân bình và hữu hiệu và xây dựng nó. Nếu không thì chúng ta sẽ tự diệt chính mình và tự diệt loài người tự diệt lẫn nhau, và bao nhiêu bệnh tình, tâm trạng và khổ ải khác nữa, phải không quý vị? Thì đó là lý do mà tại sao mà khi chúng ta nói là học trường trần gian là cả một vấn đề, phải không quý vị? Chúc quý vị sẽ phát triển, chia sẻ, tiến bộ, tiến xa hơn những cái gì mà chúng ta mới vừa giới thiệu và khơi ý. Cảm ơn quý vị cho chúng ta thời gian trao đổi với nhau, và đài cho chúng ta cơ hội này quý báu này. Chúc quý vị luôn bình an.